Rồi, ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P nha. Hôm qua thì đã có cái việc mà đăng ký cái cây VK của 1960, 2489, 1846, 1188 rồi anh em. Ngoài ra còn có thêm hai kingdom nữa là 1316 và 1262. 1262 có thể nói đang là kingdom seed B được cộng đồng đánh giá là khổ nhất hiện tại, do tự nhiên bị rơi vào cụm cây VK toàn mấy ông kẹ thôi. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng xem qua về những cái kingdom thuộc cái cây VK rất là hấp dẫn thời gian sắp tới nhá. Đối với mình thì hiện tại trong game ấy chúng ta có một số kingdom top như sau. Top đầu mạnh nhất trong game mình nghĩ vẫn là 1960 thôi. Sau đó những cái vị trí top 2, 3, 4 mình thấy là sức mạnh cũng xem nhau, tại vì họ chưa thật sự chạm trán với nhau ở trong cây VK nên chúng ta rất là khó ai mạnh hơn. Thì ở phía sau 1960 ấy, hiện tại chúng ta có là 2489 này, chúng ta có 2377 này, 1365 và cả 1846 nữa. Thì ở lần cây VK lần này ấy, map 1960 có 2489 và 1846 luôn, là hai kingdom rất là mạnh. Rồi thì ở đây mình thấy có một cái bài viết trên group quốc tế có post một cái hình về những cái chỉ số của những kingdom trong cụm này. Thì chúng ta sẽ cùng xem. Dựa trên cái bảng xếp hạng này ấy, thì hiện tại 1960 đang là rank 3 nha. Rank 3 ở đây là rank 3 trên tổng số vương quốc đó. Đây là cái top của top 300. Thì 1960 với lượng sức mạnh top 300 là 26 tỷ 4, Q point là 3.293 tỷ này. Thì chúng ta có kế hoạch đầu tiên là 1960, 1188 và 1316 sẽ một bên. Còn bên này là 2489, 1846 và 1262. Thì các bạn có thể thấy về tổng số lượng power ấy, thì ở cái plan A này thì là 58 tỷ 1 dành cho phía 1960, và Q point của phía 1960 sẽ là 5.488 tỷ nha. Trong khi đó thì về Q point của phía thua khoảng 500 tỷ điểm tiêu diệt so với cái phe của 1960 là có 4.981 tỷ thôi. Tuy nhiên thì power cao hơn là 6 tỷ. Thì điều này một phần tới từ cái kingdom 1262. Thú thật là hiện tại mình cũng chưa biết 1262 là kingdom nào. Còn 5 kingdom còn lại thì chúng ta đều khá là quen tên. Các bạn có thể thấy là 1262 mặc dù được xếp hạng 60, cái power của họ khá là cao, 18 tỷ 5. Nhưng mà nếu mà so với 1316 ấy thì 1316 power 13 tỷ 2 này, Q point lên tới là 879 tỷ nha. Trong khi đó thì 1262 chỉ có 407 tỷ thôi. Mà cái top Q point này ấy nó tính dựa trên top 300. Điều đấy có nghĩa là cái clan chính của phía 1262 ấy, Q point sẽ không có được là 407 tỷ đâu anh em. Rồi thì tiếp tục chúng ta đến với plan B. Ở đây chúng ta có là 1960 sẽ đồng minh với trại của 1846, 1262, và 489 sẽ đồng minh với trại của 1188 và 1316. Thì chúng ta có thể thấy là về cái bắt cặp plan B này thì cánh của 1960 power cao hơn, Q point cũng cao hơn 5.455 tỷ so với cánh của 2489 là 500 tỷ nha anh em. Nếu mà bắt cặp thêm plan B này thì chẳng khác nào là cánh của 2489 vừa thua power vừa thua Q point. Mình sẽ đến với cái bức hình tiếp theo là plan C. Thì đây còn tiếp tục ảo ma hơn nữa anh em. Đó là chúng ta sẽ có sự tái hợp của 89GT nha. 1960 Ali với 2489 ở đánh với 4 kingdom. Bên này phía 4 kingdom thì có tổng lượng power rất là cao, lên tới là 71 tỷ 9. Q point của họ sẽ là 4.356 tỷ này. Trong khi đó cánh của 1960, 2489 thì power thấp hơn rất là nhiều, thấp hơn khoảng 21 tỷ power, nhưng mà Q point thì lại cao hơn là 1.800 tỷ nhá. Ngoài ra thì các bạn thấy thành phố cấp độ 25, 960, 489 thì cũng ít hơn, chỉ có 600. Trong khi đó thì 4 kingdom này thì chúng ta sẽ có lên tới là 1.163 thành phố trên cấp độ 25. Thật ra thì cái map KVK này khả năng rất cao nó sẽ diễn ra dựa trên một trong 3 kịch bản mà các bạn đang thấy ở trên màn hình. Ở đây sẽ có thêm một cái kịch bản nữa mà mình nghĩ là tỷ lệ xảy ra gần như là không có, đó là 1960 một cân tất. Nếu mà 1960 một cân tất thì tôi nghĩ là thua chặt luôn, đấy không có gì phải bàn các bạn. Nên là chúng ta sẽ chỉ có 3 kịch bản như thế này thôi. Thì ở đây mình nghĩ nếu mà cân bằng nhất ấy, thì có lẽ là cái A rồi các bạn. Tức là 1960 sẽ bắt 1188, 1316 và 2489, 1846, 1262. Thì ở trường hợp đầu tiên này mình thấy là Q point 2489 thua 500 tỷ, nhưng mà power cao hơn được một xíu. Dù sao mình thấy là cái trường hợp này nó cũng đỡ hơn so với cái trường hợp B đúng không? Cái trường hợp B thì 2489 thua cả power, thua cả Q point luôn. Còn cái trường hợp C thì mình nghĩ là tỷ lệ xảy ra rất là thấp, tại vì gần như là 3 đánh 2 rồi, 1262 trông có vẻ hơi yếu thì rất là khó ăn. Hiện tại cái map này ấy, mình nghĩ là các bot cũng đang rất là đau đầu trong cái việc là bắt đồng minh như thế nào cho hợp lý. Anh em nghĩ là cái
bắt cặp như thế nào sẽ là hợp lý nhất. Mình thấy cái bắt cặp mà A có vẻ là ok nhất rồi các bạn. Đây cũng sẽ là kỳ KVK cực kỳ hấp dẫn cuối năm sau cái kỳ KVK của 2377 với 1365 nhá. 2377 1365 cũng là hai kingdom mình đánh giá là trong top 5 của game đi. Bây giờ combat ở trong game nó chuẩn bị đánh nhau đèo 7 đến nơi rồi, thì sắp tới chúng ta sẽ có cái cuộc chạm trán của 1960 2489, cũng là hai kingdom nằm trong top mạnh nhất của game luôn. Nói chung đây sẽ là một kỳ KVK rất là khó khăn dành cho cả hai bên nhá, dựa trên những kingdom tham gia. Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở vào game một chút để chúng ta xem kingdom 1262 là kingdom nào và tại sao người ta lại khổ như vậy nhỉ? Tại vì cái Q point 400B top 300 thật sự rất là thấp các bạn. Đó, clan chính của bên này mình thấy là C62V nha. Không biết là có mấy liên minh đây. Một liên minh màu xanh lá mình sẽ xem luôn. Đó là 2 tỷ 7 sức mạnh, cũng 4 sao quà 31 này. Ui, tính ra quà 31 nó cũng khá là cao chứ, mặc dù kingdom hơi cũ. Còn C62V thì chúng ta có là 4 sao nha, clan quà 37 luôn. Mình nhìn cái tên clan này thật sự là mình không biết là clan nào luôn đấy, lần đầu tiên mình thấy luôn. Thì bên này mình thấy có một nick R5 cũng khá là mạnh này, 126 triệu pound, Q7B nha. Dàn R4 thì thấy là toàn tên nước ngoài thôi. Cái nick R4 mạnh nhất hiện tại là 114 triệu pound, điểm tiêu diệt là 8 tỷ 7 này. Tiếp tục chúng ta có một nick nữa 104 triệu pound, điểm tiêu diệt là 7 tỷ 3. Ở nick này thì là một nick ID đầu 10, rơi vào tầm khoảng 1200 1300 ngày chơi nhá. Cũng không phải là ID quá mới đâu. Tiếp đó đến dàn R3 có một nick nữa 135 triệu pound này, Q10B anh em. Tính ra bên này chắc cũng có một số nick đánh nhau được ấy chứ nhở. Thêm một nick 104 triệu pound này. Nhưng mà thật sự là cái kingdom này ấy, rơi vào cụm này thì nó hơi khổ một chút. Nhưng mà đổi lại thì 1262 lại chung trại với 1846 luôn. Mà 1846 bây giờ rất mạnh anh em. 1846 đợt vừa rồi tuyển quân. Và 1846 có Mokote. Mokote đầu tư không khác gì các bot, nó kiểu hai cha con ngang ngố đâu anh em. Mokote chết lính nhiều nhất game mà. Ở đây thêm một nick nữa. Nick này thì cũng ID mới này các bạn. Có vẻ 1262 đã được một nhóm nào đấy lựa chọn bay về thì phải. Q trên 100 triệu mình thấy cũng khá là nhiều nhá. Q4B này. Rồi dưới này mới xem dàn R2. R2 97 triệu pound. Lác quá. R2 97 triệu này. Q 4 tỷ 7 S VIP luôn. Wow. Ui. Tính ra nhá, ID này là ID cũ. Sức mạnh này thì mình nghĩ rất là bình thường. Điểm tiêu diệt cũng thấp, không quá cao các bạn. Q point mỗi mùa chết các thứ đều thấp mà lên cả S VIP rồi anh em. Ây, tính ra có khi nào 1262 sẽ là một con bài ẩn của cái map KVK này không? Mình thật sự mình rất bất ngờ với cái nick sức mạnh 97 triệu này có S VIP các bạn. S VIP là 9 triệu điểm VIP cơ mà. Mình nghĩ là nick đấy, một là phải hit rương rất là nhiều, hai là phải nạp tiền đấy. Mà mấy ông Tây nhiều khi mấy ông cũng hay nạp tiền kiểu ảo ma Canada lắm. Dàn R2 thì Q point có vẻ hơi thấp nha. Một nick 125 triệu sức mạnh này, Q point 7 tỷ 2 cao này. Ây, tính ra mình soi qua một số nick bao cao thấy có vẻ cũng ổn đấy chứ. Đâu đến nỗi là yếu như là cộng đồng mạng đang đồn đoán đâu. Nhưng mà đúng là rơi vào cụm này thì họ đánh sẽ hơi mệt một tí. Nhưng mà kề vai sắt cánh với 1846 mà. 846 bây giờ mạnh mà anh em chung trại chứ phải đánh một mình đâu. Còn mấy ông bao thấp, mình đã check thử mấy ông bao thấp đi. Mấy ông tầm dưới 80 triệu sức mạnh xem thế nào. Ôi, đợt này game xem cả giật thế. Ui đây, sức mạnh 65 triệu tiêu diệt 616 triệu này. Sức mạnh 77 triệu tiêu diệt 1 tỷ 9. Tóm lại là cũng ổn. Mình nghĩ là chỉ không mạnh so với các big boss thôi. Chứ nếu mà so với tầm một kingdom seed A, seed B bình thường thì mình nghĩ là họ cũng đánh được đấy, chứ không phải yếu đâu các bạn. Chẳng qua là so với mấy siêu kingdom top đầu game thì trông trông có vẻ hơi yếu một xíu đúng không? Tại mấy kingdom kia Q point họ toàn kiểu 10 tỷ, 11 tỷ các thứ trở lên đấy. Nên là nhìn đến Q point nó chênh mấy ghê, chứ bên này mình thấy check Q point tầm mấy tỷ với một kingdom nói chung cũng khá là cũ. Mình nghĩ là không quá khỏe nhưng cũng không đến mức là không đánh được anh em. Rồi, ok, và video của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Một video ngắn thôi, mình sẽ chờ khi nào mà cái map này có đồng minh thì chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận với nhau về cái map KVK 1960 với 2489 nha. Đối với mình thì 1262 sau khi mình kiểm tra một số thành viên xong ấy, mình thấy là họ rơi vào map này gần như là để cân bằng cái chỉ số cho trại của 1846 thôi. Và mình nghĩ là 1262 nói chung là cũng yếu nhưng mà cũng không đến mức gọi là vô dụng trong KVK đâu anh em. Chúng ta sẽ cùng chờ xem là đợt này các bot 1960 2489 sẽ bắt đồng minh như thế nào nhá. Cũng có khả năng là FFA đúng không? Có một cái trường hợp nãy mình không đề cập đến, đó là đánh FFA nghĩa là không ai đồng minh với ai cả, nhưng mà
dưới cương vị của một người xem nhiều cây BK thì mình không thích FFA. Mình nghĩ là cứ 2 đánh 2 là hợp lý nhất. Vấn đề là ai bắt đồng minh với ai thôi. Rồi anh em nhớ để lại ý kiến về map cây BK 960 phía bên dưới nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Hẹn gặp lại anh em những video sau. Bye bye.